Đây mọi người ơi, tiếp tục cho mọi người xem hai con đó nha. Hai con này nãy kéo nhau nè mọi người. Và chung chủ mà hai chiếc máy nè mong họ lại mọi người ơi. Đang chạy đồng ở tổng quãng cầu Bào Kiên Giang. Đó. Hai chiếc chạy nãy chạy miếng đất kia quá trời lúng luôn mọi người ơi. Một chiếc đâm vô, một chiếc kéo ra. Quá là lầy. Rồi mọi người xem video nhớ bấm đăng ký giúp mình nha. Xế nãy nè mọi người, chơi đó mà chạy là khỏi chơi luôn đó mọi người. Đó, hai chiếc. Bên đây thì có hai chiếc cuộn gom. Đó chiếc, đây chiếc. Cuộn ngay cái miếng lúng này đó mọi người. Rất là lúng luôn. Nói mọi người hả, lúng là mình nhăn mặt luôn đó. Để mình theo cái chiếc xe kéo nè mọi người. Vô quay cái chỗ mà nó lên nha mọi người. Chỗ lên rất là lúng luôn. Quay cho mọi người xem cái chỗ đó. Nó lúng thì thôi rồi khỏi chơi luôn á mọi người ơi. Đây chiếc máy kéo đang chạy lại đây. Hai lớp này mình không biết lúng nữa đây. Quá giỏi. Như là vô á mọi người. Ôi ôi ôi. Rớt lúa mọi người ơi. Rớt lúa. Rớt lúa mọi người. Rớt lúa mọi người ơi. Rồi cho mọi người xem cái chiếc kéo lúa này vô mọi người. Vô cái đường này cũng rất là lúng luôn mọi người. Đó là cái dốc này sao nha mọi người. Dốc này mọi người. Đó. Ô chạy đường nào vậy ta? Như là chạy đường khác mọi người ơi. Quá đúng mọi người ơi. Đây cái đường này nè. Lên đường này mọi người ơi. Lên. Hên quá lên mọi người ơi. Lên lộ nha mọi người.
ha. Quá là mệt mọi người, chạy từ trống vô đây. Bên này thì có mấy anh đang dắt gươm. Bên thì xuống lúa, bên thì xuống gươm. Đó các bạn. Đi có 2 người hả? 2 người à. Làm 2 người không có ăn á, làm 3 thằng sao có ăn. Đầu cua ta hả vậy? Hả? Đầu này đầu gì? Đầu DC70. Kỳ ha. Ha. Máy này chạy đầu DC70 chân 70. E luôn ha. Một e luôn ha. Đây lúng mà ông bà. Đó. Bạn thấy đúng không? Chạy đầu Isaki dàn chân 70. Thì nói nào nghe thì chạy cũng được đi các bạn. DC70 máy này nhỏ thôi mà nó cũng mạnh. Đó các bạn. Quá xa rồi.